Mấy ngày kế tiếp, hắn đói bụng liền lấy phi điểu bị hút vào nơi đây chàng chết làm thức ăn. Mỗi ngày phần lớn thời gian đều cẩn thận quan sát Thạch Châu, mỗi lần đều là dung hạt xương xuất hiện trên mặt lau cánh tay. Dần dần cánh tay hoàn toàn khôi phục như lúc ban đầu. Đối với hạt xương này, hắn cực kỳ lưu ý, dùng một đầu lâu phi điểu tích lũy không ít. Một ngày này, hắn đem hạt xương đều đặn tích lũy nhiều ngày đổ vào trong một mảnh quần áo, thận trọng đem Thạch Châu bọc ở trong đó, đeo ở trên cổ túm vải. Sau khi xác định sẽ không rơi xuống, thừa dịp thời gian hấp lực gián đoạn đi đến cửa động, hung hăng cắn răng một, đem phần lớn quần áo trên người đều xé rách, cột lại với nhau, một đầu cố định ở hòn đá bên cạnh, một đầu cột vào trên lưng, thật cẩn thận hướng phía dưới bỏ xuống. Tiên nghịch ước chừng hạ xuống 5-6 trượng, đột nhiên bị trượt tay, thân thể hắn nhanh chóng rơi xuống, cũng may quần áo hơi chắc chắn, thân mình hắn lay động, rất nhanh chộp vào một cây khô mọc lan ra, lúc này mảnh quần áo từ chính giữa đứt đi, đoạn kia buộc ở hắn trên lưng lảo đảo ở giữa không trung phất phơ. Trên trán Vương Lâm toát ra mồ hôi lạnh, nhìn xuống phía dưới, ước chừng còn có 20 trượng cao, hắn một tay nắm lấy nhánh cây, tay kia thì nhanh chóng nắm mảnh quần áo, gian nan buộc chặt ở trên nhánh cây, lúc này mới thở một hơi. Nhúc nhích thân thể thật cẩn thận, hồi lâu sau rốt cục lại tới gần tường vách núi, tiếp tục hướng phía dưới bỏ xuống. Mãi cho đến khoảng cách chân núi mấy trượng thì mảnh quần áo của hắn đã dùng đến cực hạn, Vương Lâm không cần nghĩ ngợi nhanh chóng hướng phía dưới nhảy xuống. Mảnh quần áo không chịu nổi sức nặng lần nữa đứt đi, bất quá cũng thoáng giảm bớt một chút tốc rơi xuống độ của Vương Lâm, gió mạnh đập vào mặt, lại là nhánh cây khô liên tiếp gãy đứt. Trong nháy mắt lúc rơi xuống đất, hắn khó khăn khống chế thân thể, đầu ngón chân chạm đất đầu tiên, thân thể nương theo lực đẩy mạnh mẽ vọt tới trước như bao lăn trên mặt đất một vòng. Tảng đá trên mặt đất giống như một thanh đao nhọn, đều đâm vào bên trong thân thể hắn, ngăn cách vết thương với từng dòng máu. Nhất là đùi phải lại bị một hòn đá sắc nhọn đâm trúng, theo miệng vết thương có thể thấy được dày đặc bạch cốt. Vương Lâm hô hấp dồn dập, ánh mắt buông lỏng, hắn gian nan đem Thạch Châu bọc ở trong mảnh vải từ trên cổ ngậm ở miệng, đầu lưỡi hút lấy hạt xương ẩm ướt ở trên mặt. Một lát sau đó, hắn giãy dụa ngồi dậy, hai tay run run cởi bỏ mảnh vải, đối với vết thương đùi phải dùng sức vắt một, vài giọt chất lỏng rơi xuống. Miệng vết thương truyền đến từng trận cảm giác mát, làm xong tất cả chuyện này, hắn suy yếu té trên mặt đất, âm thầm cầu nguyện ở trước khi chính mình khôi phục đừng có dã thú nào lại đây. Đúng lúc này, bỗng nhiên từ nơi xa truyền đến một tiếng gọi ầm ĩ. "Thiết trụ, ngươi ở đâu?" Vương Lâm ngẩn ra, cẩn thận nghe lại, này rõ ràng là âm thanh của cha hắn, không kịp suy nghĩ, hắn lập tức dùng sức lực toàn thân hô lên. "Cha, ta ở đây." Một đạo cầu vồng nhanh chóng từ phía xa đến đây, ở vách núi phía trên Vương Lâm quanh quẩn một vòng tốc độ nhanh như chớp hạ xuống. Sau khi kiếm quang tiêu tán, đệ tử Hằng Nhạc phái họ Trương kẹp bên hông mang theo cha Thiết trụ, cau mày nhìn về phía Vương Lâm. Cha Thiết trụ nhìn đến con mình, lập tức thương tâm rơi lệ, chạy đến bên cạnh Vương Lâm ôm lấy hắn, khóc ròng nói: "Thiết trụ a, ngươi đây là tội gì? Ngươi như thế nào nghĩ không thông chứ? Ngươi có hay không nghĩ tới nếu như ngươi chết đi, cha mẹ làm sao sống a?" Vương Lâm ngẩn ra, suy nghĩ một chút, hiểu được cha đúng là hiểu lầm mình muốn tự sát, lại nhìn thấy vết thương trên người cùng với bộ dạng chật vật, không khỏi cười khổ đứng lên. Đệ tử họ Trương ánh mắt đảo qua Vương Lâm, ngẩng đầu nhìn một chút phía trên, phát hiện mảnh vải quần áo, thân mình khẽ động nhảy lên, vài lên xuống liền trèo đến vị trí mỏm đá huyệt động. Lúc này lực hút đột nhiên xuất hiện, hắn sắc mặt cả kinh, nhưng lập tức liền khôi phục như thường, cũng không để ý lực hút kia, ở bên trong nhìn qua một tí nhẹ nhàng hạ xuống, trầm giọng nói: "Đứa nhỏ nhà ngươi là muốn tự sát, kết quả bị phong nhãn thiên nhiên hình thành hút vào, lúc này mới không ngã chết, hiện tại đã tìm được Vương Lâm, chờ trở lại môn phái việc này do trưởng lão định đoạt." Nói xong, hắn vung tay áo, bắt lấy phụ tử Vương Lâm hai người, nhanh chóng rời khỏi nơi đây, không lâu sau đó đã hạ xuống đỉnh núi Hằng Nhạc phái, theo thềm đá nhẹ nhàng đi lên đỉnh. Trở lại nơi cũ, Vương Lâm tâm tình phức tạp, trên đỉnh núi mấy người đứng thẳng, cũng đều mang vẻ mặt chán ghét. Đệ tử họ Trương vội vàng tiến lên ở bên tai một người trong đó nói vài câu, người nọ chau mày, âm thanh lạnh lùng nói: "Người nếu đã tìm trở về, liền đưa đến phòng khách cùng mẫu thân hắn gặp mặt đi." Ở trong phòng khách, mẫu thân Vương Lâm nhìn thấy con mình, lập tức lệ rơi đầy mặt, ôm lấy hắn nức nở oán trách, trải qua cha mẹ kể lại, Vương Lâm lúc này mới biết đầu đuôi sự việc. Sau khi hắn bỏ nhà trốn đi, cha mẹ lập tức trở lại Vương thị gia tộc tìm tứ thúc hắn, ba người lo lắng an nguy của hắn, tìm đến phụ thân Vương Trác, ngại cho tứ thúc hắn cường ngạnh, phụ thân Vương Trác không tình nguyện liên hệ gia tộc tất cả thân thích, liên hợp kêu oan Hằng Nhạc phái, khẩn cầu trợ giúp tìm kiếm. Hằng Nhạc phái cũng là lần đầu tiên gặp phải loại chuyện này, vốn không muốn để ý tới, nhưng Vương Lâm dù sao cũng bởi vì không được thu nhận mà bỏ nhà đi. Nếu như thực sự có chuyện không hay xảy ra, bọn họ tuy rằng không thèm để ý sinh tử của một phàm nhân, nhưng việc này nếu truyền bá ra ngoài, tất cả thôn dân chung quanh miệng truyền miệng, sợ rằng sau này không có bao nhiêu cha mẹ sẽ để đứa nhỏ đến Trác Thí. Cân nhắc nhiều lần, bọn họ phái ra mấy người ở phụ cận tìm kiếm, phụ thân Vương Lâm lo lắng, liền đi theo. Thế nên mới có một màn trước đó. Không qua bao lâu, có người đưa tới chén thuốc, mẹ Thiết trụ vội vàng cảm ơn, cẩn thận đưa đến trong miệng Vương Lâm, thuốc này không thể là tiên nhân môn phái làm ra, hiệu quả vô cùng tốt. Sau khi uống xong Vương Lâm cảm giác thân thể thoáng liền khôi phục không ít, vết thương đau đớn cũng dịu đi rất nhiều. Lời nói quan tâm của cha mẹ không ngừng truyền vào trong tai Vương Lâm, hắn vốn định giải thích, nhưng nghĩ lại cha mẹ không hẳn sẽ tin tưởng. Giờ này khắc này, ở trong đại điện Hằng Nhạc phái, vài nội môn trưởng lão ngồi ở một bên, nghe nam tử họ Trương kể lại quá trình tìm được Vương Lâm, sau một hồi một lão giả mặt hồng vỗ bàn, bất mãn nói:
Sinh tử của phàm nhân cùng người tu đạo chúng ta có quan hệ gì đâu. Nhìn xem tu chân môn phái Triệu Quốc, có người nào giống chúng ta như vậy không ra thể thống gì, vì một đứa nhóc không được tuyển chúng ầm ĩ tự sát lại còn phái người đi tìm, thật sự là mất mặt à. Bên cạnh một trung niên nhân sắc mặt lạnh như băng, thầm than một tiếng, trầm giọng nói: Mã trưởng lão nói rất đúng, nhìn về Triệu Quốc các phái, chỉ có Hằng Nhạc chúng ta lố bịch nhất, nhưng đứa nhỏ kia nếu chết ở phụ cận Hằng Nhạc phái chúng ta, tất nhiên sẽ ảnh hưởng đến việc thu đệ tử sau này. Đến lúc đó phụ mẫu người ta lại nghĩ đứa nhỏ không được thu nhận liền có thể sẽ ôm ý niệm tìm chết trong đầu, vậy còn dám đem đứa nhỏ tới đây. Một cẩm bào lão giả cầm lấy chén trà uống một ngụm, không nhanh không chậm nói: Kỳ thật nói trắng ra là cũng không phải bởi vì Hằng Nhạc phái chúng ta xuống dốc sao, cần từ trong số lượng lớn phàm nhân lựa chọn đệ tử thích hợp tu tiên sao? Hắc hắc, nếu là đặt ở 500 năm trước, quản hắn sống chết, chúng ta cũng không cần để ý tới ý kiến của phàm nhân. Cuối cùng một lão giả mặt đầy nếp nhăn, thở dài một tiếng, chậm rãi nói: Thiếu niên kia có thể tự sát một lần, rất có thể còn sẽ tự sát lần thứ hai, mà thôi, để tiết kiệm phiền toái về sau, cũng phá lệ thu hắn làm ký danh đệ tử đi. Nói xong, hắn liếc xéo nhìn trung niên nhân, nhắm lại hai mắt không thèm nói nữa. Lão giả mặt hồng nhướng mày, bất mãn nói: Lý trưởng lão, Hằng Nhạc phái chúng ta chẳng lẽ thật sự hạ lưu đến mức như thế, chỉ vì sự sống chết của một phàm nhân mà phá lệ? Lý trưởng lão mở hai mắt, âm thanh lạnh dần, nói: Mã trưởng lão, trưởng môn đã nói, việc này giao cho ta toàn quyền phụ trách, nếu xử lý không tốt, tiểu tử phế vật kia thực sự tự sát lần thứ hai, đến lúc đó cha mẹ hắn truyền bá ra ngoài, nói Hằng Nhạc phái chúng ta bức tử đứa nhỏ nhà hắn, chuyện khó xử lý này, chẳng lẽ sẽ không hạ lưu? Ngươi có thể phụ trách sao? Nếu ngươi phụ trách, việc này ta sẽ không quản nữa. Trung niên nhân vội vàng giảng hòa, nói: Được rồi, chúng ta không cần vì điểm việc nhỏ ấy mà tranh cãi, thế này, trước hết đem hắn thu làm ký danh đệ tử, chờ thêm 8 năm 10 năm, hắn tu tiên không thành lại tống hắn trở về, kể từ đó cũng sẽ không có phiền toái về sau, chẳng phải là tuyệt ư? Cẩm bào lão giả ở một bên bỗng nhiên nói: Nếu này những đứa nhỏ khác không được thu nhận cũng bắt trước, chúng ta nên làm gì bây giờ? Trung niên nhân cười khẽ, nói: Như vậy cũng dễ xử lý, trải qua chuyện lần này, chúng ta cũng coi như có bài học, về sau tất cả đứa nhỏ chắc thí không hợp cách, đều lần lượt dùng hóa thần thuật chỉ điểm một phen, hạ xuống ý nghĩ không được coi thường mạng sống, sẽ không nguy hiểm nữa. Về phần Vương Lâm kia, nếu đã ầm ĩ đến như vậy, cứ thu nhận đi, dù sao một ký danh đệ tử cũng không liên quan nhiều đến môn quy. Trừ bỏ Lý trưởng lão ra, còn lại hai trưởng lão đều dùng ánh mắt thâm ý sâu sắc nhìn trung niên nhân, không nói lời nào. Trung niên nhân mặt mang mỉm cười, trong lòng thầm nghĩ: Vương Lâm a Vương Lâm, có thể giúp ta đều giúp rồi, khối tinh thiết mà tứ thúc ngươi cho ta, nếu ta từ chối thì bất kính. Trái lại ta rất kỳ quái, một phàm nhân lại có thể kiếm được tài liệu bực này. Trung niên không biết, khối tinh thiết kia là tứ thúc Vương Lâm trong một lần ngẫu nhiên từ trong thợ rèn nọ mua đến, hắn kiến thức rộng rãi, liếc mắt một liền nhìn ra chỗ bất phàm. Lần này vì để cho thiết trụ gia nhập Hằng Nhạc phái, vì thế ôm hy vọng thử một lần lấy ra, về phần tác dụng bảo bối này, hắn cũng không hề biết được. Một khối tinh thiết cải biến vận mệnh Vương Lâm, khi tin tức này rơi vào trong tai hắn thì Vương Lâm cũng không dám tin tưởng, chính mình lại không biết vì sao được nhận làm ký danh đệ tử. 2 ngày sau, hắn đưa cha mẹ tiễn xuống Hằng Nhạc phái, nhìn vẻ mặt hưng phấn của phụ mẫu, Vương Lâm trong lòng cũng có chút vui sướng, âm thầm quyết định phi thường cố gắng ở trong này tu tiên. Bất quá ý nghĩ là như vậy, sau khi phụ mẫu hắn xuống núi, liền thay đổi, Vương Lâm bị gọi vào một tòa nhà chuyên môn an bài ký danh đệ tử công tác. Một hoàng y thanh niên khuôn mặt gian xảo, mặt mang vẻ khinh thường, đánh giá hắn từ trên xuống dưới một lần, cười nhạo nói: Ngươi chính là Vương Lâm kia dựa vào tự sát mới trở thành ký danh đệ tử sao? Vương Lâm nhìn hắn một, trầm mặc không nói, thanh niên lông mày nhíu lại, cười lạnh nói: Tiểu tử, từ ngày mai bắt đầu mỗi ngày mặt trời vừa mọc lên đến nơi này của ta báo cáo, công tác của ngươi chính là nấu nước, không đủ 10 vại lớn, sẽ không có cơm ăn, nếu như liên tục 7 ngày vẫn không hoàn thành, ta sẽ bẩm báo trưởng lão, đem ngươi trục xuất Hằng Nhạc phái. Đây là quần áo của ngươi, nhớ kỹ, ký danh đệ tử chỉ có thể mặc áo xám, chỉ có trở thành đệ tử chính thức mới có thể phân phát quần áo màu sắc khác. Nói xong, hắn bực mình đem một bộ quần áo cùng với thắt thẻ bài còn đang ở một bên, nhắm mắt dưỡng thần không hề để ý tới đối phương. Vương Lâm cầm lấy quần áo, hỏi: Ta nghỉ ngơi ở đâu? Thanh niên mắt cũng không mở, không chút để ý nói: Đi hướng bắc, tự nhiên sẽ nhìn đến một loạt phòng ốc, đem thẻ bài đưa cho đệ tử nơi đó, liền an bài phòng cho ngươi. Vương Lâm ghi tạc trong lòng, xoay người hướng bắc đi đến, đợi hắn đi rồi, thanh niên mở to mắt, miệt thị lẩm bẩm: Lại có thể dựa vào tự sát mới gia nhập vào đây, thật sự là một phế vật. Đi ở bên trong Hằng Nhạc phái, Vương Lâm dọc theo đường đi nhìn thấy phần lớn đệ tử đều là mặc áo xám, một đám bộ dạng hấp tấp, sắc mặt lãnh đạm, có một số trong tay còn cầm công cụ lao động, vẻ mặt lộ chút mệt mỏi. Vẫn hướng bắc đi được hồi lâu, rốt cục nhìn đến một loạt phòng ốc không lớn. Ở đây áo xám đệ tử phải so với nơi khác nhiều hơn không ít, nhưng vẫn như cũ vẫn cứ làm việc của bọn họ, rất ít nói chuyện với nhau. Sau khi đem thẻ bài giao cho hoàng y đệ tử phụ trách nơi đây, đối phương nói cũng chưa từng nói một câu, không kiên nhẫn chỉ một căn phòng. Vương Lâm cũng đã quen với biểu tình lãnh đạm của mọi người ở đây, đi đến phòng ở, đẩy cửa đi vào nhìn thấy, căn phòng không lớn, 2 chiếc giường gỗ, một bàn, quét dọn rất sạch sẽ,
mức độ mới cũ cùng trong nhà không sai biệt lắm. Hắn chọn lấy một giường gỗ thoạt nhìn không người sử dụng, đem hành lý để lên, lúc này mới nằm ở trên giường trong lòng suy nghĩ rất nhiều. Tuy rằng cuối cùng vào được Hằng Nhạc phái này, nhưng cũng không phải như hắn tưởng tượng như vậy có thể tu luyện tiên thuật. Lúc trước nghe ý tứ của thanh niên hoàng y kia, công tác của mình là nấu nước. Nghĩ đến đây, hắn than nhẹ một tiếng, sơ sơ thạch châu trong ngực dùng dây thừng cột vào trước ngực. Bảo bối này là thứ hắn cực kỳ lưu ý. Vương Lâm đọc sách nhiều, biết rất nhiều chuyện xưa, trong đó bao gồm chuyện thất phu vô tội hoài bích có tội. Hắn thầm hạ quyết tâm, không thể để cho bất luận kẻ nào biết bản thân có bảo bối này. Không lâu sau, màn đêm buông xuống, một thiếu niên áo xám thân thể gầy yếu vẻ mặt mang thần sắc mệt mỏi, đẩy cửa phòng ra đi vào. Sau khi hắn nhìn thấy Vương Lâm ngẩn ra, đánh giá cẩn thận một phen, cũng không hề để ý tới, trực tiếp nằm ở trên giường, ngủ say như chết. Vương Lâm cũng không để ý, hắn biết ngày mai phải dậy sớm, sờ sờ bụng, từ trong bọc lấy ra một ít khoai lang, đồ ăn này là cha mẹ hắn mang đến, chuẩn bị trên đường tìm kiếm hắn mà ăn. Sau khi tìm được Vương Lâm thấy hắn được Hằng Nhạc phái thu nhận, vì thế liền đem khoai lang còn thừa đều lưu lại cho hắn. Khoai lang rất ngọt, Vương Lâm ăn vài miếng, lúc này thiếu niên nằm ở đối diện thân thể khẽ động, đứng dậy mắt cố định nhìn chằm chằm khoai lang, nuốt mấy nước bọt, thấp giọng nói: "Cho ta một củ được không?" Vương Lâm lập tức đem ra mấy củ ném tới trên giường đối phương, cười nói: "Ta nơi này có rất nhiều, ngươi thích ăn thì ăn nhiều một chút." Thiếu niên lập tức nắm lên, ăn ngấu nghiến nuốt vào trong bụng, sau đó vội vàng chạy đến bàn bên cạnh rót chén nước, uống một ngụm, thở dài: "Con mẹ nó, tiểu gia ta 2 ngày cũng chưa ăn gì, bạn hữu, cảm ơn." "Đúng rồi, ngươi tên gì?" Vương Lâm nói tên ra, thiếu niên nghe xong, nhất thời ngạc nhiên, thất thanh nói: "Ngươi chính là Vương Lâm hả? Vế, kia dựa vào tự sát mới tiến vào Hằng Nhạc phái." Nói đến đây, hắn cảm thấy ngượng, cười nhẹ nói: "Bạn hữu, ta gọi là Trương Hổ, đừng để trong lòng, hiện tại trong phái hầu như không ai là không biết ngươi, ngươi cũng đừng trách ta vừa rồi nói như vậy, thực ra ta rất bội phục ngươi, lại có thể sử dụng như vậy phương pháp tiến vào." Vương Lâm cười khổ, cũng không thanh minh, lại đưa qua mấy củ khoai lang. Trương Hổ vội vàng tiếp nhận, sau ăn mấy khẩu ngượng ngùng nói: "Vương Lâm, ngươi vẫn là chừa cho mình chút đi, ngươi mới tới đây, không biết con trồn tạp vụ ở đây trong lòng tâm địa ra sao. Chờ ngày mai ngươi làm việc sẽ biết rõ, con mẹ nó, hắn quả thực sẽ không nhìn những đệ tử ký danh chúng ta như con người."